mấy bạn có tin là bên trong cây hot dog hay là một miếng phô mai kéo sợi dài 1 mét không? Nếu mà không tin thì xem hết clip với mình nha. Món này quá là quen thuộc rồi đúng không? Có bạn nào chưa ăn không? Nếu mà chưa ăn thì cùng mình vào bếp làm thử nha. Tại vì món này nó ngon cực kỳ luôn. Cái này nói thiệt không có giỡn. Bây giờ mình đi pha bột để ủ bên ngoài nè. Bột này mấy bạn phải làm đặc á thì phô mai nó không bị chảy ra. Các bạn mà làm lỏng lỏng á là đúng là tới công chuyện luôn á. Cẩn thận nha. Bây giờ mình bỏ bột vào cái ly nè. Đối với bạn mình làm vậy để chi á? Mình đang lấy một thứ cực kỳ quan trọng luôn. Khoan dừng lại có chừng 2 giây cho mình khoe cái kệ này. Mình mới tậu được cái kệ đựng gia vị này. Nhìn nó sang xịn mịn thiệt chứ. Muốn đựng bao nhiêu đồ là đựng luôn. Có chỗ đựng dao, thớt rồi giá đũa nữa. Mà nó lại còn cực kỳ chắc chắn nữa, không có hề lỏng lẻo xíu nào đâu. Cho nên bạn nào muốn bắt chước có giống mình á thì mình cho phép á. Đừng có ngại nha. Rồi các bạn biết mình lấy cái ly làm gì chưa? Để nhúng cái bột này cho nó dễ nè. Rồi mình phủ qua lớp bột chiên xù nãy mình mới lấy ra cái kệ gia vị á. Mấy bạn nhớ mình bật cái nó kỹ chứ không có lòi phô mai ra là không được đâu. Ước gì mình có nhiều dầu hơn á mà mình sợ mẹ chửi lắm. Em mà thấy mình xài như đó cái dầu để chiên 2 cục này đúng là lớn chuyện luôn á. Rồi bạn tin là có sợi phô mai dài 1 mét chưa? Ten ten, nó đây nè.